Dưới mặt nước sâu lạnh lẽo, nơi mà ánh sáng không thể chạm tới, có những cỗ máy khổng lồ âm thầm trôi qua, mang theo đủ sức mạnh để định đoạt cục diện của cả một cuộc chiến tranh. Tàu ngầm hạt nhân không đơn thuần là phương tiện di chuyển dưới nước, mà là pháo đài chìm, là thanh gươm treo lơ lửng trên mọi bàn cờ chiến lược toàn cầu. Chúng không cần nổi lên để tiếp nhiên liệu, không cần sóng radio để định vị đường đi, không phát ra tiếng động. Và quan trọng nhất, bên trong thân tàu kín bưng ấy là những đầu đạn hạt nhân có thể được phóng đi từ đáy đại dương khi không ai ngờ tới. Câu chuyện hôm nay sẽ đưa bạn xuống tận đáy sâu để khám phá những công nghệ tối mật, những bí ẩn thầm lặng đã giúp tàu ngầm hạt nhân trở thành biểu tượng quyền lực tuyệt đối của thế kỷ 21. Từ trái tim là lò phản ứng hạt nhân đến lớp vỏ được thiết kế để tàng hình, từ hệ thống tái tạo không khí cho hàng trăm người trong vài tháng trời không nổi, cho đến khả năng tung ra đòn tấn công hủy diệt từ lòng đại dương. Đó không phải là truyền thuyết, mà là thực tại. Những con tàu ngầm hạt nhân, đỉnh cao của khoa học quân sự, biểu tượng tối hậu của quyền lực chiến lược và răn đe hạt nhân. Tính đến năm 2025, Hải quân Hoa Kỳ vận hành 3 lớp tàu ngầm hạt nhân chính, được chia thành 2 nhóm nhiệm vụ chiến lược: tàu ngầm tấn công SSN và tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo SSBN. Trong nhóm SSN, lớp Los Angeles là lực lượng chủ lực từ những năm 1970, từng có hơn 60 chiếc được đóng, hiện còn khoảng 26 chiếc hoạt động. Chúng nhanh, linh hoạt, nhưng độ ồn cao khiến dần bị thay thế. Kế tiếp là lớp Seawolf, chỉ có 3 chiếc do chi phí quá đắt đỏ, nhưng sở hữu khả năng lặn sâu, tốc độ cao và vận hành cực kỳ yên tĩnh, được thiết kế để đối đầu với tàu ngầm Liên Xô trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Hiện đại nhất là lớp Virginia, bắt đầu hoạt động từ năm 2004 và vẫn đang tiếp tục được đóng mới. Với thiết kế tối ưu cho chiến tranh hiện đại, lớp này cực kỳ tàng hình, có thể phóng tên lửa hành trình Tomahawk và hỗ trợ lực lượng đặc nhiệm. Ở nhóm tàu chiến lược SSBN, Mỹ đang vận hành 14 chiếc lớp Ohio, lớp tàu ngầm lớn nhất từng được đóng cho đến nay. Mỗi chiếc mang được 24 tên lửa đạn đạo Trident 2D5. Ngoài ra, 4 chiếc trong số đó đã được chuyển đổi thành SSGN, tàu ngầm tấn công mang tên lửa hành trình. Trong tương lai, lớp Columbia, thế hệ kế nhiệm lớp Ohio, đang được chế tạo và sẽ đi vào hoạt động từ năm 2031. Độ ồn cực thấp, khả năng tàng hình vượt trội. Tàu ngầm lớp Columbia là thế hệ tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo mới nhất và tối tân nhất của Hải quân Hoa Kỳ. Với chiều dài khoảng 171 mét, Columbia sẽ trở thành tàu ngầm lớn nhất từng được Mỹ chế tạo, được trang bị lò phản ứng hạt nhân thế hệ mới có khả năng hoạt động suốt vòng đời 42 năm mà không cần tiếp nhiên liệu. Lớp Columbia hứa hẹn sẽ giảm đáng kể chi phí bảo trì và thời gian dừng hoạt động. Mỗi tàu có thể mang 16 tên lửa đạn đạo Trident 2D5, đủ sức răn đe hạt nhân ở tầm chiến lược trong nhiều thập kỷ tới. Không chỉ mạnh mẽ, Columbia còn được tích hợp hệ thống giảm tiếng ồn cực thấp, khiến nó gần như vô hình dưới lòng đại dương. Đây sẽ là trụ cột của lực lượng răn đe hạt nhân chiến lược Mỹ trong thế kỷ 21, một bóng ma thầm lặng, sẵn sàng đáp trả mọi mối đe dọa toàn cầu. Giữa lòng đại dương sâu thẳm, nơi áp lực có thể nghiền nát cả thép dày, một chiếc tàu ngầm hạt nhân lặng lẽ trôi qua như một bóng ma. Để có thể thực hiện điều đó, để lặn sâu, giữ độ ổn định tuyệt đối, rồi trồi lên mặt nước như chưa từng hiện diện, tàu ngầm cần một hệ thống điều khiển độ sâu. Người ta đã trang bị cho nó một hệ thống gọi là hệ thống ballast. Cốt lõi của hệ thống này là các bể ballast, những khoang rỗng lớn đặt dọc theo thân tàu. Khi tàu cần lặn xuống, các van sẽ mở ra để nước biển tràn vào những khoang này, làm tăng khối lượng tổng thể và khiến tàu mất độ nổi, từ từ chìm xuống dưới mặt nước. Ngược lại, khi cần nổi lên, khí nén cao áp sẽ được bơm vào để đẩy nước ra ngoài các khoang, làm giảm trọng lượng và giúp tàu lấy lại độ nổi. Nhưng sự khác biệt ở đây là độ chính xác. Với các cảm biến áp suất, cảm biến độ sâu và hệ thống điều khiển điện tử tự động, tàu ngầm có thể giữ ổn định ở độ sâu mong muốn trong hàng giờ, thậm chí hàng ngày mà không hề trồi sụt. Để giữ được độ sâu ổn định sau khi lặn, tàu sử dụng hệ thống cảm biến áp suất cực nhạy kết hợp với các bình cân bằng, chim tanh ở đầu và đuôi tàu. Những bình này chứa nước có thể được bơm qua lại giữa các khoang, giúp tàu giữ trạng thái cân bằng trước, sau. Nếu tàu nghiêng mũi xuống quá nhiều, nước sẽ được rời từ khoang đầu sang khoang đuôi, giúp tàu ngẩng mũi lên. Nguyên lý đơn giản nhưng đòi hỏi độ chính xác cực cao, vì chỉ cần nghiêng vài độ sai lệch khi ở độ sâu 300 m cũng có thể khiến cấu trúc thân chịu áp lực lệch và gây nguy hiểm. Một yếu tố sống còn khi cần chuẩn bị cho một cuộc tấn công bất ngờ từ dưới đáy đại dương. Nếu đang ở vùng biển gần căn cứ đối phương, tàu sẽ lặn nhanh và sâu để thoát khỏi tầm quan sát radar hoặc tránh các thiết bị dò âm. Ngược lại, trong tình huống khẩn cấp hoặc chiến thuật đột phá, khi cần thiết, khí nén cực mạnh sẽ được bơm vào các bể ballast, đẩy nước ra ngoài với tốc độ cao. Lực đẩy tăng vọt, tàu nổi lên như một con cá voi trồi khỏi mặt nước. Ẩn mình dưới lòng đại dương sâu thẳm,
Tàu ngầm hạt nhân chính là một pháo đài di động, và trên hết là hiện thân cho sự độc lập chiến lược tuyệt đối. Trái tim của cỗ máy khổng lồ ấy chính là hệ thống động lực hạt nhân, một lò phản ứng thu nhỏ với sức mạnh vượt xa mọi giới hạn truyền thống, có thể băng qua hàng ngàn hải lý mà không cần nổi lên lấy oxy, không cần tiếp nhiên liệu và cũng không cần phải quay về căn cứ. Nguyên lý hoạt động của hệ thống này bắt đầu từ quá trình phân hạch hạt nhân. Bên trong lò phản ứng là các thanh nhiên liệu chứa uranium-235 được làm giàu, được lắp đặt trong một vùng hoạt tính bao quanh bởi chất điều nhiệt moderator và thanh điều khiển. Khi neutron bắn phá các hạt nhân uranium, chúng phân tách và giải phóng ra một lượng nhiệt khổng lồ, đồng thời sinh ra nhiều neutron hơn, tiếp tục duy trì chuỗi phản ứng dây chuyền. Nguyên lý này tương tự như trong các lò phản ứng của nhà máy điện năng lượng hạt nhân hay trên bom nguyên tử. Nhiệt lượng sinh ra được dùng để đun sôi nước, tạo ra hơi nước áp suất cao, dẫn đến việc quay tua bin hơi, từ đó tạo ra điện năng và lực đẩy cho chân vịt. Hệ thống động lực hạt nhân là một chu trình khép kín, không đốt cháy oxy và hoạt động hoàn toàn độc lập với môi trường bên ngoài. Nhờ đó, tàu ngầm có thể lặn sâu hàng trăm mét dưới mặt nước mà không cần phải tiếp nhiên liệu. Hãy lấy một ví dụ thực tế. Tàu ngầm hạt nhân lớp Virginia Block V của Mỹ với công suất có thể lên tới 210 MW nhiệt. Một lò như vậy được thiết kế để không cần tiếp nhiên liệu trong suốt vòng đời của tàu. Nó có thể hoạt động liên tục trong khoảng 33 năm mà không cần tiếp nhiên liệu. Đối với tàu ngầm lớp Columbia, tàu ngầm hạt nhân hiện đại nhất của Mỹ hiện nay, sử dụng lò phản ứng thế hệ mới có thể kéo dài hơn 40 năm mà không cần tiếp nhiên liệu suốt vòng đời hoạt động. Một con số vô tiền quán hậu, con số chưa từng tồn tại trong bất cứ loại khí tài quân sự nào như máy bay hay tàu chiến. Khả năng lặn sâu và hoạt động liên tục mà không cần tiếp nhiên liệu chính là ưu thế tuyệt đối của tàu ngầm hạt nhân. Về lý thuyết, một tàu ngầm hạt nhân có thể duy trì trạng thái lặn suốt nhiều tháng, thậm chí lên đến 6 tháng hoặc hơn, nếu đảm bảo đủ nguồn thực phẩm và sức khỏe tâm lý cho thủy thủ đoàn. Về mặt chiến thuật, động cơ hạt nhân giúp tàu ngầm hoạt động bí mật, triển khai bất ngờ và phản ứng tức thời. Với tốc độ cao và hành trình gần như không giới hạn, các tàu ngầm hạt nhân của Mỹ như Ohio, Virginia hay Seawolf có thể được điều động tới bất kỳ điểm nóng nào trên toàn cầu trong thời gian ngắn, mang theo hàng chục tên lửa hành trình Tomahawk hoặc tên lửa đạn đạo liên lục địa. Khi cần, chúng có thể nằm yên dưới lòng biển sâu trong trạng thái sẵn sàng khai hỏa. Không chỉ Mỹ, các cường quốc hải quân khác như Nga, Trung Quốc, Anh và Pháp cũng đều đầu tư mạnh vào công nghệ động cơ hạt nhân cho tàu ngầm. Tuy nhiên, không phải quốc gia nào cũng làm chủ được chu trình làm giàu uranium, kiểm soát an toàn phản ứng hạt nhân trong không gian hẹp và quản lý rò rỉ bức xạ trong điều kiện độ sâu và áp suất lớn. Tàu ngầm hạt nhân hiện đại nhất của Nga là Boris Class, có thời gian hoạt động trung bình 20 đến 25 năm trước khi cần tiếp nhiên liệu. Một ví dụ khác là Type 914, tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo hiện đại nhất Trung Quốc, khả năng hoạt động khoảng 10 đến 15 năm trước khi cần tiếp nhiên liệu, thấp hơn nhiều so với tàu ngầm Columbia Class của Mỹ, có thể hoạt động liên tục trong 40 năm, kỷ lục mà chưa quốc gia nào có thể phá vỡ. Khả năng tàng hình dưới nước của tàu ngầm hạt nhân không đến từ lớp sơn hay hình dáng đơn thuần như máy bay tàng hình, mà là sự phối hợp của nhiều công nghệ đỉnh cao nhằm ẩn mình giữa lòng đại dương, lướt đi như một bóng ma dưới mặt nước. Đầu tiên là thiết kế thân vỏ hình giọt nước thuôn dài, giúp dòng chảy nước trượt qua thân tàu một cách êm ái, giảm thiểu tối đa tiếng ồn do ma sát. Nhưng yếu tố then chốt nằm ở hệ thống động lực. Động cơ hạt nhân được thiết kế với trục quay cánh quạt giảm âm, loại bỏ gần như toàn bộ tiếng ồn cơ khí kẻ thù số 1 của sự tàng hình. Ngoài ra, toàn bộ hệ thống bên trong, từ bơm nước đến máy phát, đều được lắp trên các hệ treo cách âm, cô lập rung động, giữ cho thân tàu luôn im lặng trong từng nhịp thở. Về mặt chiến thuật, sự tàng hình này cho phép tàu ngầm hạt nhân lặng lẽ bám sát kẻ thù, thâm nhập vùng biển nhạy cảm và sẵn sàng tung ra đòn đánh phủ đầu mà không bị phát hiện. Nó chính là bóng ma vô hình trong lòng đại dương. Dưới lòng biển sâu, nơi không có không khí và mọi sự sống như bị đóng băng trong bóng tối, liệu bạn có thắc mắc rằng làm thế nào mà tàu ngầm hạt nhân có thể lặn liên tục trong vài tháng mà không cần tiếp oxy? Trên tàu ngầm hạt nhân được trang bị hệ thống cung cấp oxy chủ động, khiến nó trở thành một lá phổi nhân tạo giữa lòng đại dương. Trên tàu ngầm, không khí không thể được thay mới từ bên ngoài như trên mặt đất. Vì vậy, để duy trì nồng độ oxy ổn định cho hàng trăm con người trong suốt nhiều tháng lặn sâu, tàu ngầm hạt nhân sử dụng một tổ hợp các hệ thống tạo và tái chế khí oxy phức tạp. Trung tâm của hệ thống này là thiết bị điện phân nước Electrolytic Oxygen Generator. Thiết bị này sử dụng dòng điện mạnh để tách phân tử nước thành khí oxy và khí hydro. Oxy được đưa vào không khí bên trong tàu để duy trì nồng độ hô hấp khoảng 21%, trong khi hydro, một loại khí dễ cháy nguy hiểm,
được đẩy ra ngoài qua các hệ thống van áp suất an toàn hoặc được hấp thụ bằng các bộ lọc đặc biệt. Song song với việc tạo oxy, tàu ngầm cũng cần loại bỏ khí CO2, sản phẩm tất yếu từ hô hấp con người. Nếu không được xử lý, chỉ trong vài giờ, khí CO2 có thể tích tụ đến mức gây chóng mặt, buồn nôn, thậm chí tử vong. Để xử lý điều này, người ta dùng các thiết bị hấp thụ CO2, sử dụng hóa chất như lithium hydroxide hoặc chất hấp phụ đặc biệt để bẫy CO2 ra khỏi không khí. Về chiến thuật, việc kiểm soát bầu không khí khép kín như vậy cho phép tàu ngầm hoạt động liên tục dưới nước trong nhiều tháng mà không cần nổi lên. Đây là lợi thế tối thượng, bởi việc trồi lên mặt biển để tái tạo không khí giống như việc lộ đầu giữa chiến trường. Một hành động có thể bị vệ tinh hoặc radar kẻ địch phát hiện. Các loại vũ khí được trang bị trên tàu ngầm gồm ngư lôi, tên lửa hành trình, tên lửa đạn đạo và mìn biển, tùy theo thiết kế và nhiệm vụ của từng loại tàu. Trong đó, tàu tấn công SSN dùng để săn tàu ngầm, tàu mặt nước, do thám, yểm trợ đặc nhiệm, thường được trang bị ngư lôi và tên lửa hành trình. Còn tàu chiến lược SSBN như lớp Ohio và lớp Columbia của Mỹ thường được trang bị thêm tên lửa đạn đạo để thực hiện nhiệm vụ răn đe hạt nhân. Trước tiên, thiên lôi trên tàu ngầm hạt nhân, hay còn gọi là ngư lôi hiện đại, là một loại vũ khí tự hành dưới nước, có thể tự tìm và tiêu diệt mục tiêu bằng cơ chế dẫn đường thông minh. Ngay khi rời ống, động cơ phản lực hoặc động cơ điện bên trong ngư lôi được kích hoạt, đẩy nó tiến về phía mục tiêu với tốc độ cực cao. Khi tiếp cận mục tiêu, thay vì va chạm trực tiếp, phần lớn ngư lôi hiện đại sử dụng cơ chế nổ gần proximity detonation. Chúng sẽ phát nổ ngay dưới đáy tàu, nơi lớp vỏ yếu nhất, tạo ra một bọt khí khổng lồ khiến thân tàu bị nâng lên rồi gãy gập dưới áp lực nước sập lại. Một đòn đánh mang tính hủy diệt cực cao. Khi tàu ngầm phóng ngư lôi, nhiều người thắc mắc tại sao nước biển không tràn ngược vào bên trong tàu. Câu trả lời nằm ở cơ chế đặc biệt của hệ thống ống phóng ngư lôi. Hệ thống này hoạt động qua hai lớp cửa kín nước, một cửa trong nối với khoang bên trong tàu và một cửa ngoài thông ra biển. Khi chuẩn bị bắn, ngư lôi được đưa vào ống phóng, cửa trong được đóng kín lại hoàn toàn, đảm bảo tách biệt với phần còn lại của tàu. Khi áp suất đã ổn định, cửa ngoài mới được mở. Ngư lôi lúc này sẽ được đẩy ra ngoài bằng khí nén hoặc hệ thống bơm áp suất cao. Một cú đẩy cực nhanh giúp nó thoát khỏi ống trước khi cửa ngoài đóng lại. Sau khi phóng xong, cửa ngoài lập tức được đóng kín lại. Nước trong khoang phóng sẽ bị hút ra hoặc xả đi qua hệ thống van kín, và chỉ khi chắc chắn áp suất ổn định thì cửa trong mới được mở để chuẩn bị cho lượt phóng tiếp theo. Cơ chế này giống như một buồng khóa nước water lock, tương tự nguyên lý cửa xoay khí trên tàu vũ trụ. Nhờ quy trình khép kín và kiểm soát áp suất chặt chẽ, không một giọt nước biển nào có thể xâm nhập vào phần bên trong của tàu ngầm, dù nó đang ở độ sâu hàng trăm mét dưới mặt nước. Nguyên lý hoạt động này cũng tương tự đối với tàu ngầm phóng tên lửa hành trình hoặc tên lửa đạn đạo. Tuy nhiên, ngư lôi là vũ khí dưới nước, được thiết kế để hoạt động hoàn toàn trong môi trường chất lỏng, còn tên lửa hành trình hoặc tên lửa đạn đạo được chế tạo để bay trong không khí hoặc thậm chí ra khỏi bầu khí quyển. Vì thế một vấn đề khác lại xảy ra. Tên lửa, đặc biệt là loại đạn đạo, không thể đốt cháy nhiên liệu trong quá trình phóng lên từ dưới nước. Không những vậy, áp suất nước sẽ tạo lực cản cực lớn, gây bất ổn quỹ đạo bay, thậm chí có thể làm nổ ống phóng hoặc thiêu rụi lớp cách nhiệt của thân tên lửa. Thay vào đó, tàu ngầm sử dụng một hệ thống phóng lạnh, thường là bằng khí nén hoặc hơi nước áp suất cao, để đẩy tên lửa khỏi ống phóng trong trạng thái chưa khai hỏa. Khi tên lửa vượt khỏi mặt nước vài mét, nơi môi trường áp suất thấp và không còn bị nước bao quanh, động cơ chính mới được kích hoạt, bảo đảm hiệu quả và an toàn cho toàn bộ quá trình bay. Tuy nhiên, khi một tên lửa được phóng từ tàu ngầm, việc xác định thời điểm chính xác để kích hoạt động cơ đốt cháy sau khi vượt khỏi mặt nước là một quá trình tinh vi, được kiểm soát bởi hệ thống cảm biến và cơ chế lập trình cực kỳ chính xác. Trong thực tế, tên lửa không phát hiện mặt nước bằng giác quan như con người, mà nó dựa vào các cảm biến đo gia tốc, accelerometer, cảm biến áp suất và đồng hồ thời gian tích hợp. Khi được đẩy ra khỏi ống phóng bằng khí nén hoặc hơi nước, tên lửa bắt đầu đo gia tốc di chuyển lên trên. Các cảm biến áp suất liên tục ghi nhận áp lực bên ngoài trong nước. Khi áp suất xung quanh giảm đột ngột xuống mức gần bằng áp suất khí quyển, tức là tên lửa đã thoát khỏi mặt nước, hệ thống sẽ xác định rằng nó đã an toàn để đốt cháy động cơ chính. Việc đốt cháy quá sớm trong nước có thể làm vỡ tên lửa, còn đốt cháy quá trễ sẽ khiến nó mất độ cao và rơi trở lại đại dương. Do đó, quá trình xác định thời điểm kích hoạt động cơ là một kiệt tác của công nghệ cảm biến, điều khiển bay và lập trình tự động chính xác tuyệt đối. Phát triển một tàu ngầm hạt nhân là một trong những thử thách lớn nhất mà bất kỳ quốc gia nào từng đối mặt, không chỉ vì độ phức tạp kỹ thuật mà còn bởi tính nhạy cảm địa chính trị và đòi hỏi kinh tế khổng lồ. Đầu tiên, cốt lõi của tàu ngầm hạt nhân nằm ở lò phản ứng hạt nhân mini.
Không có bộ phận nào trên tàu ngầm hạt nhân khiến các kỹ sư mất ngủ nhiều hơn lò phản ứng hạt nhân. Trong không gian chật hẹp, tối tăm và áp suất cao dưới đáy biển, họ phải tích hợp một cỗ máy phát năng lượng đủ mạnh để vận hành toàn bộ con tàu. Nhưng đồng thời phải đảm bảo an toàn tuyệt đối, không được để lọt dù chỉ một tia phóng xạ ra ngoài. Hệ thống lò hạt nhân trên tàu ngầm không giống với lò trên đất liền, nó phải nhỏ gọn, tự động hóa cao, có khả năng điều chỉnh nhiệt độ và công suất tức thời theo từng tình huống tác chiến. Một trong những thách thức lớn nhất là việc làm mát lõi phản ứng. Trong lòng đại dương, không có không khí để tản nhiệt như nhà máy điện mặt đất, nên hệ thống làm mát phải sử dụng chất lỏng tuần hoàn ở áp suất cực cao, thường là nước siêu tinh khiết. Nếu nhiệt độ tăng bất thường mà không được kiểm soát kịp thời, nguy cơ nóng chảy lõi lò sẽ biến con tàu thành cỗ quan tài phóng xạ dưới biển, khiến nó không còn là một tàu ngầm hạt nhân mà sẽ trở thành một quả bom nguyên tử đúng nghĩa. Đó là kịch bản mà bất kỳ cường quốc nào cũng phải tìm mọi cách để ngăn chặn. Ngoài ra, lò phản ứng hạt nhân còn phải được bọc kín bằng những lớp che chắn đặc biệt, sử dụng trì, hợp kim boron và vật liệu hấp thụ neutron để ngăn bức xạ ảnh hưởng đến thủy thủ đoàn. Trên thế giới hiện nay, chỉ có 6 quốc gia sở hữu và vận hành đội tàu ngầm hạt nhân thực sự: Mỹ, Nga, Anh, Pháp, Trung Quốc và Ấn Độ. Một vài quốc gia khác như Brazil đang phát triển, nhưng vẫn trong giai đoạn thử nghiệm, trong khi các nước như Úc dù có tiềm lực tài chính nhưng vẫn phải dựa vào sự hỗ trợ công nghệ từ các cường quốc hạt nhân. Để tạo ra một chiếc tàu ngầm hạt nhân, cần hàng nghìn kỹ sư, chuyên gia trong các lĩnh vực vật liệu học, nhiệt động lực học, thủy động lực, hạt nhân, điện tử quân sự, làm việc liên tục trong gần một thập kỷ. Chi phí có thể dao động từ 5 đến 10 tỷ đô la Mỹ cho một chiếc, con số đủ để xây dựng một thành phố nhỏ. Và chưa kể đến những chi phí bảo trì, huấn luyện thủy thủ, xây dựng cơ sở hạ tầng phục vụ hậu cần. Thế nhưng đổi lại, việc sở hữu tàu ngầm hạt nhân không chỉ là một thành tựu kỹ thuật, mà là một lời tuyên bố chiến lược. Một quốc gia có khả năng duy trì sức mạnh răn đe hạt nhân, khả năng tấn công phủ đầu hoặc phản công từ bất kỳ điểm nào trên đại dương, không cần nổi lên, không bị phát hiện. Đó là lý do vì sao cuộc chơi tàu ngầm hạt nhân không dành cho nhiều người, bởi nó đòi hỏi cả trí tuệ, sự kiên trì, lòng can đảm và bản lĩnh chiến lược của một quốc gia. Và đó cũng là lý do tại sao mỗi khi một tàu ngầm hạt nhân mới được hạ thủy, thế giới lại phải lặng đi một nhịp. Từ hệ thống động lực hạt nhân giúp nó lặn sâu suốt nhiều năm, không cần nổi lên mặt nước, đến khả năng phóng tên lửa với độ chính xác tuyệt đối ngay giữa lòng biển tối. Mọi chi tiết đều cho thấy sự kết hợp hoàn hảo giữa kỹ thuật cơ khí, vật lý hạt nhân và tư duy chiến lược. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào.